Hello, xin chào các bạn quay trở lại với cái anh Linh Channel. Video ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn VC giấy mới của mình vừa làm phần 2 ha. Phần 1 thì mình vừa mới giới thiệu khoản Under Sushi. Thì bây giờ phần 2 sẽ có những sushi mới mình đã làm trong tuần vừa qua. Bây giờ các bạn bắt đầu làm video thôi. Và trước khi xem video này các bạn hãy like, subscribe cho channel mình. Và tốt hơn nữa thì các bạn hãy ấn vào cái chuông bên cạnh thì các bạn sẽ nhận được nhiều video mới hơn của mình nhé. Bây giờ let's go. Ok, sushi đầu tiên là sushi này, nó có chữ coffee đây nha, chữ cờ này, chữ cờ này, chữ O, chữ FFE. Coffee, đây là sushi coffee trái đất nha, là một quán cà phê trái đất ha. Đây có một sao luôn, đây là những trái đất nha các bạn, nhiều màu lắm. Ok, để đây đi. Sushi tiếp theo là sushi túi quà nha, đây là món quà nha, đây là túi quà, sushi túi quà ha. Sushi này cũng khá là chặt tăng ha. Sushi túi quà nha, rất là dễ thương luôn. Theo là sushi sushi hạt đậu nha, rất là dễ thương. Sushi hạt đậu nha, hạt đậu rất là mini, rất là bé. Mình có sushi này luôn đấy, mình có sushi hạt đậu luôn á, mình mới làm, mình mới bắt trước sushi mình làm. Đây cũng giống cái môi đấy, nhưng mà đây là hình trái tim nha. Rất là dễ thương, phía sau hạt đậu. Kế tiếp đó chính là whisky gato dâu. Mình chỉ làm thử thôi, và nếu mà bạn nào thích thì mình sẽ làm thêm nữa ha. Mình chỉ làm thử lại, mình chỉ làm thử cái này thôi. Xinh ấy, gato nha. Đây, và đây chính là whisky gato luôn, là gato dâu nha, khác thế thôi. Kế tiếp đó chính là whisky. Mình có 3 hộp sữa. Đây, hộp sữa đầu tiên là hộp sữa này, đây là hộp sữa dâu. Các bạn chậm tăng sữa dâu nha. Cái này là cái bọc bên ngoài của nó thôi, bên trong nó rất là đẹp. Hộp sữa thứ hai là hộp sữa sô cô la. Hộp sữa này rất là dẹp hơn cái này rất là nhiều. Đây, hộp này nhỏ, cái hộp này lớn này, sau này cái hộp này lớn hơn. Hihi. Là hộp sô cô la nha. Phía sau thì vẫn như thế thôi, đây là sữa này, rất là dễ thương. Đây, và cuối cùng cũng là hết cả cái mình luôn, là chính là whisky sữa Vinamilk nguyên chất nha. Em này thì mình mình đổ vít lên nó bị như thế này. Phía sau cũng vẫn y chang như sushi như thế này, nhưng mà bên đây thì nó không có. Và sữa Vinamilk nguyên chất. Ok, và xong rồi whisky phần 2. Và các bạn đón xem phần 3 có những whisky nào nhé. Tạm biệt các bạn.